Là các bạn nhìn này, trong phần thiết kế của logo của chúng ta thì có một cái logo được gọi là thiết kế bằng chữ. Và thường thường xu thế bây giờ thì người ta sẽ thấy là thiết kế logo bằng chữ là một cái thứ mà người ta dùng rất là nhiều, bởi vì nó sẽ dùng cái chữ cái đầu dòng của cái từ đó và người ta ghép nó lại để trở thành một cái cụm chữ, làm sao cho ra được cái tín hiệu của cái phần thiết kế đấy. Thì hôm nay thì mình sẽ nói về một cái chia sẻ nho nhỏ để cho bạn biết rằng là chúng ta sẽ cách điệu chữ như nào nha các bạn nha. Và khi cách điệu chữ thì cái phông chữ sẽ được thay đổi và cái sự đăng ký bản quyền nó sẽ được dễ dàng hơn. Ví dụ hôm nay thì mình sẽ đọc cho các bạn một tí xíu là chúng ta sẽ đánh vào cái chữ như sau. Các bạn nhìn này. Các bạn nhìn này, khi mà chúng ta đánh một cái chữ, hôm nay mình có chữ R và chữ S thì nó sẽ bắt đầu từ một cái giá trị về một cái thiết kế logo, nó liên quan đến một cái từ và hai từ nó ghép lại ra thì nó sẽ ra một cái giá trị về có ý nghĩa. Thì tôi sẽ chọn cái chữ RS để cách điệu cho các bạn, hoặc các bạn có thể chọn một cái chữ RB, ví dụ như này. Và để muốn cách điệu trở thành một cái logo thì đây là một cái giá trị đầu tiên là dễ nhất bởi vì là nó có chữ sẵn rồi. Và việc đầu tiên là chúng ta phải chọn được cái phông chữ nó phù hợp. Ví dụ chúng ta có thể làm cho hơi hướng của spy hay là cái gì đó thì bạn có thể chọn một cái phông, ví dụ như này, thì chọn UTM. Sau khi chọn UTM xong thì bắt đầu này mình sẽ chọn đến cái phông chữ mà mình thấy là nó cảm thấy phù hợp nhất trong cái phần thiết kế của mình. Chúng ta sẽ đi một tí xíu và tôi sẽ chọn những cái phông chữ có chân. Chúng ta sẽ chọn phông chữ nha. Đây các bạn nhìn này. Và tôi thấy là cái phông chữ này tôi khá là thích. Thì bắt đầu tôi sẽ bắt đầu vào cái công việc là biến đổi cái chữ này trở thành một cái biểu tượng cho logo của chúng ta. Bởi vì logo thì nó sẽ chia là cái dòng như này. Công việc đầu tiên chữ chúng ta sẽ làm lệnh đó là convert chữ. Các bạn nhớ nhá. Mà convert chữ thì chúng ta sẽ chọn vào phần prepare và chúng ta chọn vào phần Ctrl Shift O. Ctrl Shift O để chúng ta sẽ biến chữ trở thành đối tượng thường. Bởi vì đây là một trong những nguyên tắc mà chúng ta biến chữ trở thành đối tượng thường thì chúng ta mới biến đổi cái đối tượng này mới trở thành logo được, và có thể biến đổi là căn chỉnh điểm các thứ, điều chỉnh điểm nó hợp lý. Sau khi ấn vào Ctrl Shift O xong thì đối tượng này đang ở dạng tồn tại dưới dạng group nên các bạn có thể tự tách là hai. Sau bài tập này các bạn phải làm cho tôi tất cả những dạng nối chữ liên quan đến từ đó có ý nghĩa. Ví dụ bạn nối chữ A với chữ B, chữ A với chữ C, chữ D với chữ E. Bởi vì sau này khi mà các bạn gặp khách hàng sau này đấy, thì khách hàng nó sẽ có tên của những từ mà các bạn đang làm bài hôm nay. Thì ít nhất thì các bạn còn có thể làm một cái logo dạng nối giữa hai chữ với nhau. Ví dụ logo của công ty Nhà Sáng, em biết Nhà Sáng, Nhà Sinh. Nhà Sinh biết phố Sinh không ạ? Đấy thì chữ P và chữ X thì các bạn có thể nối với nhau làm sao để trở thành cái logo của người ta. Bởi vì bây giờ người ta hay dùng cái logo từ dạng là viết tắt bằng cái chữ cái đầu dòng của nó và nối với nhau để tạo ra tính chất của nó. Các bạn hiểu cái này chưa? Nào sau khi mà đã có được hai giá trị xong thì các bạn nhìn tôi kéo ra, nhìn không ạ? Lúc này chúng ta mới làm thao tác như sau. Cái nguyên tắc đầu tiên mà khi làm logo ấy thì thường tôi sẽ làm cái giá trị đầu tiên là tôi cắt bỏ như này được không ạ? Và sau khi cắt bỏ xong thì tôi sẽ chọn một cái y ngắn, tôi chỉ màu ở đây. Tôi thử đặt một tí xíu là tôi đặt một cái miếng màu trắng ấy, đặt vào để xem được cái khẩu vị nó. Nếu mà cái chữ R của chúng ta mà nó mất ở chỗ cái đấy thì nó có tốt hơn hay là nó sẽ không tốt hơn.
Các bạn nhìn này chưa? Cái này nó liền với nhau hay là chúng ta không liền với nhau? Tất nhiên chúng ta còn phải cách điệu nữa, nhưng đây là giá trị đầu tiên tôi thử. Sau tiếp theo tôi lại thử tiếp theo là tôi sẽ đặt vào đây, tôi kéo cái này ra và tôi đẩy cái này lên thì sao? Các bạn có thấy rằng nó sẽ rất là đơn giản không ạ? Nó sẽ đơn giản đi. Vậy sau khi mà tôi thấy là cái sự đơn giản này có rồi thì bắt đầu tôi sẽ nối hai chữ này lại với nhau, có được không ạ? Thì bắt đầu tôi sẽ nối chữ. Các biểu tượng cái tôi sẽ nối vào trong đây. Các bạn nhìn nối vào chưa? Sau khi đã nối vào thì bắt đầu tôi thực hiện cái chiêu thức như sau, đó là tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2 và tôi sẽ cắt dao bằng công cụ Shift F7 và cắt dao nó trở thành 1. Và sau khi trở thành 1 thì tôi đã có được cái biểu tượng của tôi từ A đến B rồi. Lúc này tôi mới lại tiếp tục tôi cắt tiếp một lần nữa. Đây ạ. Trong nguyên tắc khi thiết kế trên Inus thì nó có một cái biểu tượng đó là công cụ về Shift M, là một trong những công cụ cắt rất là nhanh. Chúng ta có thể giữ phím man chúng ta đẩy lên nhảy để tự khắc nó sẽ cắt nhanh này. Nhìn không ạ? Sau khi tiếp theo chúng ta lại chọn với công cụ M và chúng ta cắt xuống phần phía dưới. Bạn nhìn tôi cắt chưa? Tôi sẽ chọn vào đây và tôi lại dùng phím tôi cắt mất sang bên này. Ok. Sau khi đã làm xong thì bắt đầu chúng ta sẽ thực hiện chiêu thức là điều chỉnh bằng công cụ P trừ. P trừ là công cụ làm mất điểm của đối tượng đi để nó thẳng hàng. Thì trong quá trình khi mà làm như này thì các bạn sẽ thấy là cái đường này nó không thẳng, đúng không? Các bạn nhìn thấy không thẳng chưa? Làm nào để cho nó thẳng. Thì đây là một cái lệnh mà cực kỳ quan trọng mà các bạn trong quy trình về học phần mềm ấy, thì các bạn nên để ý cho tôi, bởi vì là kể cả em có thấy là khi thiết kế chúng ta hay có trò mà chúng ta dùng phím ma chúng ta cứ đẩy lên tí, đôi lúc nó sẽ bị lệch không ạ? Và cái lệch đấy lại nó liên quan đến cái việc là đầu tiên thì các bạn chưa phát hiện được ra thôi, nhưng mà khi in rồi thì các bạn biết rằng tôi bị lệch một tí xíu. Và cái đấy nó rất là đáng tiếc, bởi vì cũng có thể là cái khách hàng người ta sẽ ghi là mình bị lỗi, chứ không phải đây là sự sáng tạo rồi. Đây là bị lỗi nhá. Thì lúc này tôi dùng phím ma tôi tích vào đây một điểm. Các bạn nhìn chưa? Tôi tích vào điểm số 2. Các bạn nhìn điểm số 2 chưa? Chọn 2 điểm nhá. Thì trong cái giá trị khi học pen thì bạn sẽ có lệnh là Uncontrol G. Nó sẽ có một cái lệnh căn chỉnh cho các bạn theo dạng điểm. Ví dụ đây là horizon là theo chiều nằm ngang, vertical là theo chiều nằm dọc. Tôi sẽ chọn vào đây và ấn OK thì các bạn sẽ thấy cái này nó thẳng tưng. Các bạn nhìn thấy không? Cái đấy rất quan trọng. Tôi sẽ quét qua điểm này tiếp theo, Uncontrol G. Và tôi chọn vào đây. Thì các bạn yên tâm một điều rằng là chắc chắn cái này là sẽ rất là chính xác nhá. Nhìn nhá. Quét qua điểm 1, giữ shift, quét qua điểm 2, Uncontrol G. Trong cái trường hợp mà nó không thẳng này, bởi vì lý do là khi bạn quét qua điểm này, bạn có nhìn thấy cái chỗ này nó bị cánh tay nó bẻ cong vào trong không? Chúng ta có thể cầm cái điểm xuất phát này đưa về đây để nó trở thẳng tưng cho tôi. Như này chỗ này nhá. Cầm điểm này kéo vào đây. Đấy thì bây giờ nó sẽ rất là thẳng rồi. Thế là tôi đã hoàn thành được cái phần đầu tiên, đó là chữ B chỗ này rất là chuẩn xác. Nhìn không ạ? Sau khi làm xong thì bây giờ tôi xử lý đến phần tiếp theo là cái ông này. Tôi sẽ dùng P trừ, bởi vì cái điểm này tôi không cần thiết, bởi vì khi cắt nó bị nẹm vào trong. Tôi cũng không cần phải quá cân đong đâu đấy, mà tôi cắt luôn cái phần này đi, tôi cắt bỏ phần này đi. Tôi bằng dùng P trừ tôi sẽ bớt điểm đi. Sau này thì khi mà các bạn thiết kế cho spa ấy, thì bạn phải lồng ghép cả giá trị sản phẩm của em bạn vào nữa cơ, chứ không phải đơn giản để chỉ như này đâu. Ok, bạn nhìn này chưa? Sau khi làm xong này tôi ấn vào P cộng, P ấn dấu cộng gọi là P cộng, thêm điểm ở vị trí này, tôi thêm điểm ở vị trí này và tôi ấn vào P trừ ở chỗ vị trí này đi, bởi vì tôi không còn điểm ở này nữa. Nhìn không ạ? Lúc này điểm của tôi đã rất là xuất sắc rồi, thì tôi sẽ dùng công cụ Shift C. Bạn nhớ một điều rằng trong công cụ pen nó có một cái công cụ Shift C là công cụ bẻ cong một cách trực tiếp rất là tốt luôn. Ví dụ bạn cầm vào điểm này, bạn nhìn chưa? Bạn cầm này, bạn kéo này. Nhưng trong quá trình kéo thì bạn nên giữ phím Shift cho tôi, thì cái này nó sẽ rất là thẳng hàng. Mọi người hiểu cái phím Shift chưa? Còn không buông Shift ra thì bạn đôi lúc bị lệch lên trên hoặc lệch xuống dưới, thì đôi lúc này cái đường cong nó sẽ không xong với cái màn hình của bạn. Đó, khi bạn kéo như này thì nó sẽ rất là chuẩn. Tiếp theo cái phần này nó đang là vẫn là đường cong thì tôi dùng Shift C, tôi tích vào cái đầu này, tự khắc nó trở về đường. Nó làm mất cánh này đòn nó rất nhanh nhá. Tiếp theo tôi sẽ dùng Shift C, hoặc các bạn có thể chọn vào điểm này, cầm điểm này kéo đây, nó có cánh đòn, nhìn chưa?
và bắt đầu chúng ta sẽ thấy là bắt đầu nó gần được rồi. Chúng ta tiếp tục chọn vào công cụ B, chúng ta quét qua vị trí này một tí xíu, chúng ta đẩy sang bên đây. Cái này tôi sẽ phải hạ thấp xuống một tí nữa. Cái này tôi sẽ hạ thấp xem một tí nữa để cho nó cong đẹp hơn. Nhìn chưa? Chúng ta phải điều chỉnh từng chút xíu một. Chỗ này nó chưa được nuột nà lắm, tôi ấn vào P trừ, tôi sẽ làm một vài thao tác để nó đẹp hơn. Tôi giữ Shift để tôi cầm này, tôi kéo xuống dưới này. Chừng nào cái đường cong này nó phải đều và nó phải căng thì các bạn sẽ thấy là tôi dừng lại. Các bạn nhìn này chưa? Cũng tương tự như vậy. Với cái này tôi thấy là nhiều điểm quá, tôi ấn vào P trừ và tôi bớt điểm đi. Và các bạn cũng lưu ý một tí là trong quá trình khi mà chúng thiết kế thì chúng ta nên dùng bớt điểm thôi, ít điểm thôi. Đừng dùng nhiều điểm quá, bởi vì dùng nhiều điểm quá nó không hiệu quả. Bạn nhìn chưa? Thế là chúng ta đã có một cái chữ RB nối với nhau khá là tốt rồi. Thì bây giờ đến cái phần này tôi sẽ dùng cái công cụ phím A, tôi quét qua hai điểm này. Thì điểm này tôi sẽ làm sao kéo xuống đây. Cái điểm này tôi sẽ kéo xuống đây. Trong quá trình khi kéo thì các bạn nhớ là cái vị trí mà chúng ta cái này cạnh này nó phải song song cạnh này, các bạn nhìn chưa? Tôi tạo sự đồng bộ giữa chữ R đi vào chữ B. Và tôi sẽ tích vào đây một điểm gì ở đây nó có làm vát cạnh như này. Ok. Tiếp theo chúng ta sẽ dùng công cụ M và chúng ta cắt nốt cái phần này. Ví dụ chúng ta thấy rằng cái phần này nó chưa được đẹp lắm, chúng ta có thể cắt nhảy và chúng ta giữ phím Shift M để chúng ta cắt bỏ này đi. Cái chỗ này chúng ta có thể dùng công cụ P trừ, bớt điểm đi một tí xíu. Và cái này chúng ta sẽ nối vào trong. Ví dụ cái này tôi sẽ nối vào đây một tí. Cái điểm này tôi sẽ bỏ đi ạ. Và chúng ta sẽ dùng cái biểu tượng đường cong, chúng ta uốn lại. Bạn nhìn chưa? Ok, chúng ta cái này đẩy vào trong một tẹo nữa. Cái này xuống đây một tí. Bạn nhìn thấy chưa? Khi mình làm thì mình phải làm rất là chỉnh chu với những giá trị như này. Và cái chỗ góc này nó phải nhọn thì chúng ta cũng điều chỉnh một chút xíu về cái chỗ này nhọn này. Chúng ta sẽ cầm điểm này, chúng ta đẩy xuống đây chẳng hạn. Nếu bạn thích nhọn. Còn nếu không thì bạn sẽ tích vào đây, P trừ. Chúng ta bớt điểm này đi, bớt điểm này đi thì chỗ này nó sẽ nhọn này. Bớt điểm này đi nữa thì còn mỗi ngày thôi, đúng không? Càng ít điểm bao nhiêu thì bạn sẽ uốn nắn cực kỳ tốt bấy nhiêu. Chúng ta sẽ giữ Shift, chúng ta đẩy lên trên này. Chúng ta đẩy vào đây, chúng ta đẩy lên tí. Ok. Bởi vì sau này khi mà các bạn gặp khách hàng thì các bạn cũng phải làm những cái thao tác như tôi. Đầu tiên là chuẩn bị nội dung thông tin, xong đó này. Nào tiếp tục, chúng ta chọn vào đây. Ok. Vậy thì sau cái thao tác vừa rồi tôi đã kết hợp giữa hai chữ R và chữ B với nhau. Tất nhiên là các bạn còn có rất là nhiều chữ khác nữa. Công việc của bạn như hôm trước là nghiên cứu về các hệ thống về logo theo sản phẩm, logo bằng chữ cái, thì bây giờ chúng ta sẽ phải cách điệu là hai chữ nối với nhau. Bởi vì các bạn sẽ thấy rằng rất nhiều logo bây giờ dùng chữ nối với nhau như vậy. Thì đây là một logo bản chính thì các bạn có thể chọn nữa này. Sau khi làm xong chúng ta sẽ chọn cho nó một cái màu. Thì đây là logo. Nếu mà là bản dương thì người ta sẽ để nguyên bản là một cái màu nào đó. Ví dụ tôi chọn một cái màu tím hồng. Bạn nhìn thấy chưa? Và logo thường thường sẽ có một cái chữ, đó là chữ nằm dưới. Tôi sẽ căn giữa và đối tượng với nhau. Logo và chữ nằm dưới. Tiếp theo nó sẽ có một cái biểu tượng của một cái trang web. Các bạn có thể chọn một cái trang web nhỏ nhỏ ở dưới nữa. Thì các bạn có thể chọn những cái phông chữ nào có thể là không có chân, UTM. Chúng ta chọn vào AVO. Ok như này. Và phông chữ này thì tôi đã để nét dạng mảnh cho các bạn. Lúc này chúng ta đặt vào vị trí này. Cái này có thể là biểu tượng về trang web hoặc về Facebook của các bạn nhé. Vậy thì khi mà đặt logo dưới dạng như này thì giá trị từ đây đến đây nó sẽ bị một cái trường hợp như sau, đó là sẽ bị mất cân bằng bởi vì chữ dưới bé quá. Có nhiều người đặt cái câu hỏi là tôi có thể đặt từ đây và giữ phím An để đẩy cái chữ này ra được không? Thì được, các bạn nhớ nhá, bởi vì trong một số công ty về mỹ phẩm hoặc thời trang người ta đặt cái chữ giãn như này.
giãn giữa dòng nhưng cái chữ dưới và rộng phải rất là nhỏ các bạn nhớ, hoặc là cái câu slogan vào đây chúng ta có thể đặt một cái màu nó khá là nhẹ nhàng thôi các bạn nhìn đúng không ạ, khá nhẹ nhàng, nó sẽ ra tính chất là nó cũng ra tính chất của thời trang, nó cũng có thể ra tính chất này được không ạ? Ok. Sau khi làm xong cái biểu tượng này xong thì bạn có thể có giải pháp tiếp theo là bạn sẽ quét qua, bạn sẽ đi giải pháp số 2. Nếu chữ tôi không để dài như vậy thì tôi sẽ làm ấn vào Ctrl T. Chúng ta sẽ có một cái biểu tượng đánh về không. Thì bạn nhìn thấy chữ tôi chưa? Sau khi tôi đặt vào đây, tôi đặt vào giữa, tôi căn giữa với nhau. Để mình một chút xíu. Các bạn nhìn này. Vậy thì thường người ta để muốn tạo ra sự cân bằng thì logo nó hay có một dạng đó là gì? Chúng ta sẽ đưa một cái text, chúng ta sẽ đưa một cái nét này vào đây, và trong quy trình khi vẽ nét thì bạn giữ phím Shift cho tôi. Trong quy trình khi làm này chúng ta ấn vào D thì nó là trở thành màu trắng và nét đen. Chúng ta làm mất màu đi, chỉ để nét thôi. Và cái này tôi sẽ đặt bên này. Thì các bạn sẽ thấy nó có sự cân bằng. Các bạn nhìn thấy không ạ? Để nguyên dạng chữ ở giữa nhưng mà nó sẽ có sự cân bằng. Đây là dạng số 2 mà các bạn hay làm. Thì ngoài giá trị logo này thì người ta còn tiếp tục đến một giá trị nữa là logo người ta sẽ đặt đó là chữ nằm ngang. Các bạn nhớ nhá, chữ nằm dưới thì sẽ áp dụng cho những cái giá trị là các bạn có thể đặt trên các visit. Nhưng mà nếu mà bạn làm trên website thì các bạn sẽ thấy rằng chữ này nó sẽ bị bé, logo bị bé đi, bởi vì nó sẽ chiều cao nó sẽ bị nhiều như này đúng không ạ? Chúng ta sẽ quét qua toàn bộ cái cụm này, bấm vào Ctrl G, chúng ta sẽ đặt bên tay. Các bạn nhìn bật bên tay phải chưa? Nó sẽ đặt bên tay phải và cái giá trị của cái hình này nó sẽ được nhỏ lại theo. Đây là dạng mà chúng ta sẽ áp dụng vào dạng số 3. Các bạn nhìn này, dạng số 3 chưa? Tiếp theo có những dạng logo người ta có thể cách điệu thêm, có nghĩa là khi người ta muốn rằng là nó có sự điệu đà thì các bạn nhớ một cho tí của tôi là ở đây chúng ta muốn điệu đà thì chúng ta cũng phải vẽ thêm họa tiết hoa văn vào cho tôi. Vẽ họa tiết hoa văn có rất nhiều cách. Cách thứ nhất là các bạn có thể vẽ vị trí này. Ví dụ tôi chọn vào P, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm, và tôi tích vào đây một điểm chẳng hạn nha. Các bạn nhìn thấy chỗ này chưa? Sau khi tôi chọn xong tôi đẩy vào trong đây thì bắt đầu tôi điều chỉnh. Thì các bạn nhìn này, cái này rất quan trọng trong việc thiết kế logo, đó là cái mép của đối tượng và cái này nó không song song nhau và nó không tạo ra độ to vừa nhỏ, nên chính vì vậy tôi sẽ chọn là điểm. Bởi vì sau này là các bạn phải cách điệu là ra biểu tượng của thiên nhiên hay không gì đó thì các bạn cũng phải làm, cũng phải đi tham khảo rất là nhiều nơi. Ok, chỗ này cần phải tròn lại tẹo nữa, các bạn nhìn thấy chưa? Chúng ta phải điều chỉnh kỹ một tẹo. Sau khi làm xong tôi sẽ nhân bản này, cái này làm 2 và cái này thu nhỏ lần tiếp theo. Được chưa? Sau khi làm xong tiếp theo nữa tôi sẽ dùng phím Alt, tôi kéo xuống dưới, dùng O, các bạn lật từ trên xuống dưới đi, các bạn sẽ được cái cụm thứ hai của cái phần này. Đây ạ. Chúng ta xoay đi một tí ạ. Ok, và chúng ta sẽ có một cái biểu tượng giọt nước nữa. Chúng ta đẩy vào đây, chúng ta kéo từ đây sang, chúng ta kéo từ đây sang, chúng ta sẽ làm được giọt nước rất là cân bằng. Bạn nhìn không ạ? Ok, chúng ta xoáy đây, chúng ta đặt vị trí này, thu nhỏ lại. Cụm này hơi to, tôi có thể thu nhỏ lại một tẹo nữa. Mọi người nhìn thấy chưa? Tôi nghĩ là các bạn sẽ làm ra tính chất mỹ phẩm được, nhưng mà với là chúng ta chỉ cần cách điệu thêm một tí thôi thì các bạn sẽ thấy là cái không khí nó là khác rồi. Các bạn nhìn thấy chưa? Cái cách thức nó khác nhau đúng không ạ? Nhìn này chưa? Đấy. Thì sau khi mà làm xong thì bắt đầu chúng ta sẽ bắt đầu là thực hiện là đây là logo trên in ấn, có thể là đặt như này. Thì logo in ấn thì nó có bản âm và bản dương. Bản âm và bản dương. Nhưng hôm nay tôi sẽ trình bày trước cho bạn là cái kỹ thuật dành cho cái logo trên website. Thì logo website thì thường nó hay vờn chút xíu màu để cho nó đẹp hơn. Các bạn ghi đi logo trên website có thể nhìn như nhau. Để muốn làm logo trên website thì thường người ta sẽ dùng phong cách là rất là bóng bẩy, và cái bóng bẩy thì chúng ta sẽ sử dụng cái lệnh đó là gradient, nên các bạn sẽ chọn cho tôi một cái biểu tượng đó là phím G và bạn đổ cho tôi một cái màu, ví dụ nha,
Không biết có bạn nào đã bao giờ lấy gradient từ ảnh quay nút chưa? Đã giờ thử chưa? Ví dụ chúng ta chọn vào file và chúng ta chọn vào plate. Đây tôi chia sẻ một chút xíu cho các bạn thôi. Tôi sẽ chọn vào cái ổ E, tôi chọn vào cái biểu tượng là thư viện ảnh. Tôi chọn vào background. Trong phần background thì tôi có texture color, thì đây là những cái gradient. Ví dụ chúng ta kiếm được cái gradient rất là đẹp của một thằng rồi, và chúng ta muốn rằng cái gradient này của tôi là phải lấy được cái gradient của thằng này, mà không phải là bình thường trong Photoshop thì rất là nhanh, nhưng mà Illustrator này không nhanh như vậy. Các bạn đồng ý tôi không ạ? Thì có nhiều người chọn vào đây. Các bạn có nhìn thấy tích điểm màu không ạ? Ok, tích vào đây. Cái trò này lấy được tông màu của cái gradient, lấy được tông màu của chính cái thằng ở đâu đó, thì bạn tích vào đây thì bạn chỉ vào đây đúng không ạ? Y ngắn, bạn chỉ vào đây á, thì nó chỉ ra được cái tông màu của một thằng thôi, mà nó không giữ lại nguyên gradient. Các bạn đồng ý tôi không ạ? Vậy thì bây giờ người ta mới có chiêu thức như sau. Đó là khi tôi chọn xong, bạn tích vào cái điểm trắng này, nhìn thấy điểm trắng chưa? Sau đó bạn giữ phím Shift cho tôi, Y ngắn, và giữ phím Shift này, bạn chỉ vào đây, thì thế là chúng ta lấy được một phần bên này mà nó không mất đi gradient. Có nhìn thấy không ạ? Phải nhớ nhá, Y ngắn và giữ phím Shift và chỉ vào vị trí màu mà mình muốn lấy, thì mình lấy được cái màu đó. Tiếp theo, cái giá trị số 2 bạn tích vào đây, bạn dùng Y ngắn, bạn lại giữ phím Shift, bạn tích vào đây nữa, thì bạn sẽ có được gradient thứ hai. Có nhìn này không ạ? Hiểu cái này chưa? Vậy thì bạn mới lấy được gradient của chính thằng này được. Bởi vì đặc biệt là sau này các bạn thiết kế những cái banner backdrop gì đó mà bạn thấy cái nền gradient rất là đẹp, nhưng mỗi tội nó là ảnh, nên nhiều lúc khi chúng ta phóng to thu nhỏ nó có thể bị vỡ hình. Các bạn đồng ý không ạ? Vậy thì tôi sẽ tự làm cái gradient đấy bằng cách là tôi vẽ miếng vector ra và tôi đổ gradient, thì nó sẽ đẹp hơn. Hiểu không ạ? Ok. Sau khi mà hiểu xong thì bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại bài hôm nay. Thì tôi vẫn chọn vào cái vị trí là tôi tích vào đây một điểm, và tôi chọn vào đây. Tôi chọn vào đây thì tôi sẽ chọn được cái tông màu nó phù hợp với tôi. Ví dụ tôi chọn vào tông màu tím đậm. Sau đó còn bên này tôi sẽ kéo vào đây. Các bạn nhìn kéo vào đây chưa? Thì trong cái thằng của gradient trong Illustrator nó có tính năng là copy đúng cái vị trí màu này, đúng bằng thông số màu này, bằng cách là bạn giữ phím Alt. Bạn nhìn phím Alt chưa? Bạn cầm cái điểm màu, bạn kéo ra thì bạn sẽ có hai vị trí màu giống hệt nhau. Có nhiều người thì cũng có thể là không biết cái đó, nên là mọi người cứ tích vào đây, sau đó ngồi đo màu, nó sẽ rất là lâu lao thời gian. Trong khi đó thì chúng ta chỉ cần làm thao tác này, cầm điểm này, giữ phím Alt kéo ra là có được đúng như cái màu mà mình muốn ở giai đoạn đầu. Hiểu không ạ? Tại sao thế? Bởi vì là khi làm ra một cái logo bóng bẩy, người ta sẽ có vị trí màu. Tích đúp vào đây, tôi sẽ có màu thứ hai. Nhìn màu thứ hai chỗ này chưa? Tôi giữ phím Alt, vậy thì cái điểm màu này và điểm màu này phải giống nhau, nên giữ phím Alt cầm cái kéo này, giữ phím Alt kéo đây, có hai màu giống nhau chưa? Sau khi hai màu giống nhau thì tôi sẽ kéo luôn sang vị trí này, kéo vị trí sang bên bên. Thì nguyên tắc để muốn làm cho một cái logo nó bóng bẩy thì nó sẽ có nguyên tắc là trên sáng, dưới sáng và giữa đậm. Nó giống như cái biểu tượng Windows của tôi này, Start này. Các bạn nhìn lên ở trong góc màn hình chỗ này chưa? Sau khi làm xong, tôi thay đổi hướng gradient lý bằng công cụ phím G và tôi kéo từ trên xuống dưới cho các bạn. Thì các bạn sẽ thấy chỗ này sáng, dưới sáng và giữa đậm rồi. Nhìn đúng không ạ? Sau khi làm xong, chúng ta tiếp tục chọn một giá trị nữa là chúng ta sẽ copy đâm vào thứ hai. Đây là copy để cho các bạn nhìn thôi, chứ còn bình thường mình làm mình sẽ không bao giờ copy. Mình chỉ ấn vào Ctrl C, Ctrl F để nhân bản thôi. Mình sẽ chọn một cái màu trắng. Sau khi chọn màu trắng xong thì mình vẽ một cái nét ở giữa. Bạn nhìn thấy cái nét này chưa? Sau khi nét ở giữa xong, tôi quét qua cả hai và tôi cùng dùng công cụ đó là Shift M. Tôi dùng phím Alt, tôi cắt bỏ phần dưới đi. Tôi chỉ lấy phần trên thôi. Sau khi đã lấy phần trên xong thì tôi sẽ đặt ở vị trí như cũ. Các bạn nhìn vị trí như cũ chưa? Và chúng ta sẽ chọn opacity bằng 30%. Thì các bạn sẽ thấy là bắt đầu logo nó bóng theo dạng nhựa. Các bạn nhìn giống như nó phủ một lớp nhựa lên. Thì cái logo này khi mà ra ngoài các bạn làm những cái chữ nhá, các bạn làm chữ hay là làm dạng này thì khách hàng người ta đều rất ok. Các bạn hiểu cái này chưa? Xong cái phần logo dạng web này chưa? Tiếp theo chúng ta sẽ làm logo dạng gì ạ? Dạng đồng. Các bạn ghi đi, làm logo dạng đồng. Làm logo dạng đồng.
Tại sao phải làm logo dạng đồng? Bởi vì khi bạn làm logo dạng đồng ấy thì khách hàng nhá, khách hàng người ta nhìn vào nó thấy một sự sang trọng, bởi vì cái logo đấy nó có thể nằm trên biển công ty bên ngoài, những cái quầy mà tiếp khách của các bạn ấy, nó có thể là logo dạng meca, logo dạng đồng dập nổi, đúng không ạ? Các bạn hiểu cái đấy chưa? Tiếp theo tôi sẽ làm logo dạng đồng. Để muốn làm logo dạng đồng thì tôi sẽ chọn một cái màu nền, và cái màu nền này tôi sẽ chọn một cái gradient và thông số màu thì nó sẽ rất là đậm. Ví dụ tôi sẽ chọn màu xanh đậm. Tiếp theo tôi sẽ chọn màu xanh đậm tiếp theo. Cái đậm này thì tôi sẽ chọn là màu đậm hơn. Lúc này chúng ta chọn vào gradient và đảo ngược cái vị trí lại. Các bạn nhìn thấy không ạ? Nếu mà bạn chọn như này nó bị như này thì chúng ta chỉ cần đảo ngược cái reverse này thôi, là tự khắc nó sẽ đậm ra ngoài và sáng vào trong. Tôi sẽ cho xuống dưới tất cả. Bỏ cái này đi. Cái này tôi sẽ đặt là màu trắng cho các bạn dễ nhìn hơn. Lúc này thì chúng ta sẽ chọn một cái biểu tượng. Và tôi cũng nói luôn là khi mà làm logo dạng đồng, bạn sẽ không làm trên kênh màu đó là CMYK được, mà bạn phải làm trên kênh màu RGB. Thì cái giá trị tí nữa tôi sẽ dùng hòa trộn nó mới có hiệu quả, nên bắt buộc tôi sẽ copy cái sản phẩm này ra bên kênh màu RGB. Hoặc các bạn có thể thay đổi cái kênh màu mà chúng ta đang làm sang RGB. Cái này chỉ là dành cho đưa cho khách, và khi đưa cho khách thì người ta sẽ rất ok, bởi vì màu của chúng ta sẽ đẹp lên khoảng 2 độ. Các bạn hiểu không ạ? Còn nếu mà bạn xuất trên CMYK thì các bạn sẽ thấy là cái màu nó sẽ bị đục đi rất là nhiều. Ok. Rồi, chúng ta sẽ chọn sang RGB nhá. Nhìn chưa? Để muốn làm ra cái màu mà theo kiểu chất đồng và vàng đó, thì chúng ta chỉ cần lên trên mạng search cái chữ gold, viết vàng gold nào, và search vector cho tôi là nó sẽ ra. Trong cái phần đấy nhá, nó rất là nhiều màu vàng đẹp luôn. Nó sẽ sinh ra rất nhiều cái gradient cho các bạn. Đây tôi sẽ thử xem là cái mạng nó có chạy được không nhá. Tôi sẽ vào cho các bạn xem. Đó, sau đó thì chúng ta sẽ Google chẳng hạn. Nói luôn về cái quan trọng nhất khi mà mình làm ấy, mình phải tìm được từ khóa mình search. Có những người tìm không ra từ khóa nên là bạn mới giỏi, nhưng mà bạn lại không tìm ra từ khóa thì bạn mới cũng không bao giờ ok. Chúng ta chọn vào, các bạn chỉ chọn vào background, tôi sẽ chọn vào vector. Các bạn nhìn thấy vector chưa? Và sau khi chọn vector xong thì bạn sẽ ấn vào thì nó sẽ ngay tức đến cái trang FreePic, và tích vào một cái thì nó sẽ ra một đống luôn tất cả những cái gradient cho bạn bằng màu vàng. Các bạn nhìn cái này chưa? Tất nhiên cái này tôi làm được, nhưng có thấy mất công không ạ? Chúng ta lại phải làm đầu, mà trong khi đó là chúng ta đã có thể tận dụng cái này có sẵn rồi, đúng không ạ? Ok. Vậy lúc này tôi chỉ cần làm một thao tác thôi, đó là gì? Bật cái file mà tôi đã có sẵn, Ctrl O. Chúng ta sẽ chọn vào cách làm là phải công nghiệp, chứ không phải là bây giờ cái gì mình làm từ đầu. Tôi biết làm đấy, nhưng mà tôi phải làm từ đầu không? Làm thấy lâu lắm. Chúng ta chọn vào logo đi, tôi sẽ search từ cái từ khóa thôi. Đấy, thì sau khi chọn xong thì tôi chỉ việc làm sao? Tôi chọn vào một cái hình logo. Thì cái hình logo này là tôi đã làm theo dạng bằng đồng rồi. Bạn nhìn này chưa? Tôi chỉ cần copy một cái miếng này thôi, Ctrl C. Sau đó sang bên miếng này thì ấn vào Ctrl V. Ok, hiểu không ạ? Và sau khi đã có được cái này thì bạn đồng ý tôi dùng phím Y, tôi ngắn tôi chỉ vào đây phát tôi có được màu đồng luôn. Bạn thấy có nhanh không ạ? Ngồi vờn, nếu mà bạn vờn nhá, tôi cho bạn biết nhá, thì cái giá trị đo mắt của bạn ấy có khi nó còn không được chuẩn đâu ạ. Đúng không? Ok, sau khi tôi đã có này nhưng nó khá là bị nông màu, nên chính vậy bắt đầu tôi sẽ làm cho nó phát quang một vài chỗ như sau. Các bạn nhìn nhá, cái giá trị mà tôi đang dạy cho bạn đó là giá trị về candle, chính là làm phát quang những giá trị kim loại, đặc biệt là làm cho trang sức. Tôi sẽ dùng một cái hình tròn. Biết hình tròn chưa? Sau khi chọn hình tròn xong, tôi sẽ chọn một cái gradient màu đen. Đây ạ. Nhìn đen trắng chưa? Sau khi chọn đen trắng xong, tôi sẽ trở về dạng overlay để cho các bạn sẽ thấy là tâm sáng nó ở đầm đây và đen ở bên ngoài. Thì cái thằng gradient trên RGB nó có một cái rất củ chuối là chọn được màu đen tuyền, cực kỳ khoai.
Nên thường thường làm ảnh chìm vào nền là các bạn sẽ không bao giờ làm được. Đấy, chắc có lẽ là nếu mà bạn chưa nhìn được điều này thì ok, tôi sẽ tích vào đây và tôi sẽ chọn một cái màu, và cái này tôi sẽ chọn đen tuyền. Đấy, chọn đen tuyền này vẫn còn không được. Bạn nhìn nhá, tích đúc vào đây, bạn nhìn chưa? Nó không được đen hết đâu. Đấy, rồi không sao. Tôi sẽ chọn vào điểm tiếp theo là tôi sẽ lấn át cái phần màu đen nuôi lên một chút xíu, chỉ có tâm sáng một chút xíu ở chỗ này thôi. Nhìn qua gradient chưa? Sau khi làm xong tôi sẽ thu nhỏ cái này xuống một chút xíu và tôi bóp bẹt nó vào ở vị trí này và tôi phóng to. Không biết các bạn đã làm cái chiêu thức này chưa? Bởi vì là làm logo tôi phải chuẩn bị rất nhiều thứ để khi gặp khách hàng. Sau khi làm xong chúng ta sổ xuống chọn vào color dot. Thì cái color dot là giá trị làm sáng ảnh và nó có chữ color, nên chính vậy nó gặp đối tượng nó sẽ làm phát quang của đối tượng lên. Buổi trước tôi đã dạy bạn về hòa trộn ảnh rồi, đúng không ạ? Chơi ảnh là bằng cái này. Nếu bạn hiểu về giá trị này thì sau này bạn làm cái gì cũng được. Làm đèn cho sân khấu, làm đèn cái này nọ cũng được. Bạn sẽ nhìn thấy nó sẽ phát quang này, nhìn chưa? Ok. Sau khi làm xong tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi copy xuống phần dưới và tôi copy xuống sang trái, copy sang phải. Như này chưa? Sau khi làm xong tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2, tôi chọn đối tượng 3, tôi ấn vào Ctrl G là group nó lại. Em nhớ nhé, chúng ta đang group lại như vậy. Và tắt bỏ nó đi bằng cái lệnh như sau, bằng công cụ là Ctrl số 3. Tại vì là tôi ngại chuyện tôi kéo ra ngoài này xong rồi tí lại kéo vào mà. Thì bạn ấn vào Ctrl số 3 là ẩn đi. Nhìn ẩn đi không ạ? Ctrl 2 thì là khóa đối tượng, nhưng Ctrl 3 này là ẩn đi. Và mở ra bằng Alt Ctrl 3. Cái này rất quan trọng, bởi vì sau này ví dụ em có một cái đối tượng nhỏ nhỏ ở dưới tận cái nền màu xanh này, em tìm sao được nó. Ok, tôi ấn vào đây, ấn vào Ctrl số 3. Bạn nhìn thấy mất chưa? Nhưng tôi ấn vào Alt Ctrl 3 thì nó lại hiện lên toàn bộ. Hiểu không ạ? Để tôi chọn đối tượng dưới, tôi cho Ctrl Shift hoặc vuông lên trên tất cả mà, để tôi chọn được nó mà. Đấy thì cái bài toán về quản lý đấy, nó cực kỳ quan trọng. Em muốn làm nhanh không? Tất nhiên em đi đến đích giống tôi, nhưng tôi làm nhanh như em bởi vì tôi quản lý tốt hơn em thôi. Nên là những cái lệnh mà vừa rồi tôi chia sẻ cho bạn là lệnh mà tôi dùng rất là nhiều. Tôi không bao giờ dạy thừa và cũng không bao giờ dạy thiếu. Tôi sẽ dạy đủ cho bạn là những cái lệnh đấy. Còn tất nhiên là ông bảo là ui em làm kiểu này cũng được mà. Đúng rồi, nhưng đấy là câu chuyện chúng ta nói chuyện với nhau thôi. Còn khi đi ra ngoài cho khách hàng thì không có chuyện đấy đâu. Phải nhanh và tốc độ. Nào các bạn nhìn này, Ctrl 3. Sau khi Ctrl 3 xong thì tôi sẽ chọn đối tượng này, Tuấn, và Ctrl C và Ctrl F là copy lên trên, đúng không ạ? Tôi cho lên trên tất cả bằng Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải. Tôi có 2-3 lần cho các bạn xem. Sau khi làm xong tôi ấn vào Alt Ctrl 3 thì các bạn sẽ thấy rằng cái đối tượng chữ tôi nằm trên. Các bạn hiểu cái này chưa? Và sau khi nằm trên thì có phải tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2, tôi ấn vào Ctrl số 7 thì các bạn sẽ thấy rằng nó sẽ bị sao? Chuột phải chọn vào Clip Image. Các bạn có thấy là cái bóng sáng này chỉ chui bên trong và nó sẽ phát sáng bên trong không ạ? Nhìn này, kéo này ra. Nhìn chưa? Ctrl Z này. Những chỗ này nó sáng quắc này, đúng không ạ? Nhưng ở đây khi phóng to lên thì chúng ta mới biết rằng là chỗ này nó vẫn bị sao ạ? Nhìn có vệt đúng không ạ? Thì cái vệt đây xử lý rất đơn giản là chúng ta tích nút vào trong. Thì có phải đây là chính là cái hình tròn của chúng ta không ạ? Chúng ta có một giá trị là Effect, chúng ta chọn vào Blur. Chúng ta chọn vào Gaussian Blur. Để làm gì? Để chúng ta làm nhòe cái giá trị này lên. Nhìn làm nhòe chưa? Và sau khi làm nhòe xong thì bạn mới tích nút vào màn hình ngoài. Đây. Lúc này nó trở về định dạng nguyên bản của nó thì chúng ta phải dùng chế độ hòa trộn lại một lần nữa. Bạn thấy chưa? Tất cả những này nó dạng mềm rồi đấy. Như này không ạ? Đây là cái miếng của mình ạ. Nó chỉ cộng với giá trị logo này để cho nó phát sáng được ạ. Sau khi làm đây chúng ta làm tiếp theo một giá trị nữa để tạo cho logo nó có ánh sáng chiếu vào và nó có bề dày thì chúng ta sẽ làm cho bóng đổ. Các bạn sẽ làm bóng đổ cho đối tượng bằng cách, nhưng mà cái cách bóng đổ làm tốt nhất thì người ta làm theo cách như sau. Các bạn nhìn nhá. Chúng ta sẽ chọn Object và chúng ta khóa lại cái hình ở phía trên của chúng ta đi. Các bạn nhìn này chưa? Bóng đổ này, chúng ta chọn vào Effect, chúng ta chọn vào Style và chúng ta chọn vào Drop Shadow. Drop Shadow là giá trị làm bóng đúng không ạ? Nhưng cái bóng này không là đẹp bằng cái bóng tiếp theo tôi trình bày, nhưng tôi sẽ trình bày cho bạn hai cách để các bạn hiểu rằng là chúng ta phải làm phải tốt nhất có thể cho một giá trị. Sau khi tôi chọn vào đây xong thì tôi ấn vào đây thì các bạn nhìn thấy cái bóng của logo không ạ? Nó có bóng nó sẽ tốt hơn là không có bóng ạ. Cảm giác này chúng ta đang đặt một cái logo chúng ta trên một cái background
nó thể hiện ánh sáng chiếu vào rất là đàng hoàng. Phần thứ hai, các bạn nhìn tôi ấn ok cho bạn xem nhá. Các bạn nhìn thấy có bóng chưa? Khác với giá trị là chúng ta không có bóng, nó bị nông về giá trị về nhìn hình, đúng không ạ? Rồi bây giờ làm tiếp theo này. Tôi thường làm cái chiêu thức bóng đấy bằng cách tôi chọn đối tượng 1, tôi copy ra. Cách này tôi sẽ chọn cho nó một cái màu được gọi màu đen. Bạn nhìn màu đen chưa? Tôi copy lần thứ hai, tôi có hai giá trị đen ở phía trên và giá trị đen ở phía dưới. Tôi chọn giá trị dưới để đặt cho nó một giá trị bằng 0%. Bạn nhìn 0% nhá. Một cái là 100%, còn một cái là 0%. Tôi kết qua cả hai và dùng công cụ lệnh là blend, là công cụ chuyển hình từ hình 1 sang hình 2. Vậy thì người ta sẽ chuyển từ mờ đến rõ dần. Các bạn hiểu cái này không ạ? Bởi vì nguyên tắc ở xa của đối tượng này thì luôn luôn là phải mờ, bóng mà ở xa đều luôn luôn phải mờ đi. Tôi sẽ chọn vào Object, tôi chọn vào Blend và tôi chọn vào Ctrl B. Ở cái lệnh này nó đặc biệt ở chỗ là nhiều người ấn vào Ctrl Shift B là chết nhá. Bởi vì ấn vào Ctrl Shift B em sẽ cực kỳ khó chịu luôn. Ví dụ, không biết các bạn đã rơi vào trường hợp này chưa? Đây tôi ấn vào đây, các bạn nhìn nhá, ấn vào đây như vậy không có cái đầu điểm chốt để bạn phóng to thu nhỏ này. Đã giờ rơi trường hợp này chưa? Đấy, bởi vì sao? Bởi vì nó chính nằm ở View và nó nằm ở Ctrl Shift B, nhưng chúng ta ấn nhầm vào. Các bạn hiểu chưa? Tôi dùng Ctrl B nhưng mà lại vô tình ấn vào Ctrl Shift B thì nó sẽ bị mất đầu điểm box đấy cho bạn. Và bạn ấn vào đây thì lại trở về định dạng ban đầu, phóng to thu nhỏ thoải mái. Hiểu cái này chưa? Có rất nhiều người rơi vào trường hợp này rồi. Nào lúc này tôi sẽ quét qua đây và tôi sẽ thực hiện chiêu thức là Object, chọn vào Blend và tôi chọn vào Ctrl B thì các bạn thấy nó chuyển hình chưa? Nhưng chuyển hình này nó mới là một cấp độ từ gì? Đậm đến trung gian và đến sáng. Các bạn nhìn thấy không ạ? Nó chỉ có 3 cấp độ thôi. Tôi muốn làm nhiều hơn, tôi tích đúp vào công cụ V kép. Nhìn này, tôi muốn chuyển từ hình 1 sang hình 2 nhiều hơn, tôi tích vào đây, tích đúp vào. Thì các bạn có nhìn thấy ở đây nó có một giá trị, đó là gì? Số 1 đúng không ạ? Tôi tăng cái giá trị số 20. Em thấy chuyển mềm chưa? Đây ạ. Nó chính là tạo ra cái này đấy ạ. Cái này nó có một cái hay là làm biểu tượng icon ở trên Facebook ấy, người ta hay làm kiểu này này. Nhìn bóng đổi chưa? Nhưng cấp độ không phải là chuyển từ 1 đến 20 nữa mà phải là 1 đến 50 thì cái biểu tượng này không bị răng cưa này. Sau khi làm xong tôi sẽ chọn đối tượng đó, tôi đặt ở vị trí như ban đầu và đặt ở vị trí ban đầu tôi cho xuống dưới một lớp. Các bạn nhìn thấy tôi cho xuống dưới chưa? Cái này không thể để như này được mà phải dùng chế độ multi, chính là làm tối ảnh. Multi làm tối ảnh và cộng với cái giá trị nền của phía dưới và làm cho nó tối lên. Có nghĩa là nó sẽ đồng màu với đối tượng dưới. Còn bây giờ các bạn nhìn thấy có thấy nó hơi ghi không ạ? Nhìn chưa? Nó sẽ không sâu được nên tôi sẽ sổ xuống và tôi chọn vào multi thì các bạn sẽ nhìn đấy. Ok, tiếp vào đây tôi giật xuống một chút xíu. Các bạn có nhìn này không ạ? Nó đã rất sắc nét về mặt logo. Sau đó chúng ta tích đúp vào, chúng ta đẩy lên một tí xíu nữa, tôi lấy ít thôi. Đây ạ. Đó, các bạn nhìn chưa? Vậy thì khi mà bạn làm được logo này thì không khác gì các bạn đang làm mô tả cho tôi đang làm biển đồng. Và đây là giá trị làm bằng đồng để lập cho ở các công ty người ta hay có là logo biển đồng dập nổi lên đấy. Tại vì chúng ta phải trình bày rằng là cái logo chúng ta làm xong nó được ứng dụng trong đâu. Có nhiều người còn vẽ kinh khủng như này, người ta đến người ta chụp cả cái backdrop của cái văn phòng công ty đấy và tôi ốp logo vào đấy nữa để cho người ta biết rằng cái logo tôi ứng dụng vào vị trí đó. Các bạn hiểu chưa? Chứ không phải là chúng ta chỉ đây là mô phỏng thôi, là chúng ta kéo ra ngoài cho bạn xem này. Nếu không có thì nó bị nông đúng không ạ? Nhưng có vào thì nó sẽ tốt hơn. Xong chưa? Nhìn này, cái này sẽ rất là bắt mắt và làm rất chỉnh chu. Tiếp theo, sau khi bạn làm xong logo thì cái cuối cùng là chúng ta sẽ nắp vào mock up. Các bạn ghi đi, logo cuối cùng sẽ được nắp vào mock up để trình bày cho khách hàng. Đây là giai đoạn quan trọng nhất, bởi vì khách hàng sẽ thấy độ chuyên nghiệp của bạn và thấy rằng nó yêu nhất. Bởi vì nên mock up thì bao giờ cũng tốt hơn. Tôi sẽ cửa sổ E và tôi chọn một cái hình cho các bạn. Logo. Và logo thì tôi sẽ chọn một cái đây. Bạn có file Photoshop rồi, nhìn chưa? File Photoshop là file mock up, chúng ta có thể lên trên mạng chúng ta download hoặc các bạn có thể tự tạo ra cũng được. Bởi vì nếu mà thực sự là tôi có thể làm ra được cái này.
Nhưng mà người ta có sẵn rồi thì mình cũng cần gì phải làm đâu. Tôi chỉ gọi là trang điểm thêm thôi. Ví dụ cái bút bi, bút chì là tôi tự cắt thêm và tôi đẩy vào cho nó đẹp thôi. Có nhiều người đặt cục tẩy rồi đặt những cái biểu tượng gạch chì đấy thì đây. Tôi sẽ bật Photoshop lên một tí. Và bây giờ thì chúng ta sẽ trình bày cái sản phẩm logo bằng cách như sau. Không biết là các bạn đã sử dụng mockup chưa? Ok. Thực ra nó chính là Smart Object. Nó chính là Smart Object. Thì trong mockup nó chia hai dòng mà. Dòng thứ nhất là đưa từ Inus sang, và dòng thứ hai là làm trực tiếp từ Photoshop. Thì bạn có thể chọn một trong hai. Đây, tí nữa tôi sẽ lấy một cái biểu tượng này và tôi kéo sang cho bạn xem là nó sẽ như thế nào. Chờ một chút xíu. Và khi tôi kết thúc xong thì bài hôm nay thì các bạn về, tí nữa các bạn sẽ ngồi làm cho tôi, đó là cách nối chữ giữa hai chữ với nhau. Các bạn chọn về từ A đến B, rồi A đến C, A đi với D, A đi với Z, rồi A với... Bạn sẽ tìm cho tôi tất cả cụm chữ đấy mà có bao nhiêu chữ bạn nối hết cho tôi. Bạn cứ nối đi. Tôi khuyên bạn một câu rằng sau này bạn sử dụng được hết. Bởi vì gặp cái khách hàng này nó tên này đúng không? Lấy luôn cái chữ này nắp vào cái chữ kia có sẵn rồi. Đúng chưa? Đây là logo dạng đơn giản đầu tiên, nó chỉ là dạng chữ thôi. Còn dạng thứ hai là bắt đầu về hình cơ, thì câu chuyện là khác. Đó, các bạn nhìn chỗ này chưa? Chúng ta thấy rằng đây là Smart Object này. Chúng ta sẽ tích đúp vào thì ngay tức nó sẽ nhảy ra một cái tab thứ hai cho bạn là chui sâu vào trong, nó không có độ chéo. Tích đúp vào. Bạn nhìn nó nhảy trong nhỉ? Và sau khi nhảy vào đây thì nó chỉ làm việc với thằng này thôi. Nếu tôi đè một cái logo tôi vị trí này xếp lại thì nó sẽ ra bên này, nó sẽ hiển thị như này. Các bạn hiểu chưa? Nguyên tắc này chỉ đơn giản như thôi. Lúc này chúng ta sẽ bật Illustrator lên và chúng ta sẽ kéo đối tượng này lên. Các bạn nhìn này chưa? Tôi cầm này, tôi kéo một phát sang. Và khi xuất hiện dấu cộng thì bạn buông tay ra thì bạn sẽ thấy có được cái hình logo nó nằm đây. Có nhiều người đặt câu hỏi bảo anh Khánh ơi, tại sao anh lại không Ctrl C nhỉ? Xong rồi sang bên này Ctrl V nhỉ? Đúng không? Thì tôi cũng giải thích cho bạn một tí xíu nào. Tại vì phiên bản của tôi đó là cái Photoshop là CC 2015.5 tương ứng với bản 6. Còn đối với Inus của tôi là bản 7, nên nó sẽ vân nhau về mặt version. Nên chính vậy tôi phải dùng chiêu thức này, tôi kéo sang nó không bị đơ máy. Còn nếu mà bạn Ctrl C, Ctrl V sang paste hay bị treo máy, các bạn hiểu không? Thì đây là cái giá trị tôi rút được kinh nghiệm thôi. Không biết là các bạn có thể ứng dụng được không? Đây, tôi sẽ kéo từ đặt vị trí này, nhìn đặt vị trí chưa? Rồi ok, cái logo này tôi sẽ bỏ đi. Tôi phóng to một tí xíu. Các bạn nhìn phóng to chưa? Tại vì Smart Object thì dù các bạn đưa sang Photoshop bạn phóng to thu nhỏ thì nó vẫn không bao giờ vỡ hình, bởi vì bản chất của nó chính là vẫn là vector. Smart là thông minh mà, là một cái đối tượng thông minh thì nó sẽ không bao giờ bị vỡ về mặt. Tôi sẽ chuột phải chọn vào Blending Option. Tại sao chọn Blending Option? Bởi vì tôi muốn làm cho cái sản phẩm của tôi nõm xuống. Thì đây người ta có là ở đây có Drop Shadow thì có Inner. Nhìn ạ, tôi sẽ kéo một tí xíu xuống. Tôi sẽ kéo này, bạn nhìn này. Ở đây tôi có một cái Drop Shadow. Rồi, sau khi tôi chọn xong tôi sẽ kéo đẩy cái này lên 100 và tôi dịch chuyển này đi tí. Các bạn nhìn thấy chỗ này chưa? Cái bóng này gọi là bóng bên trong. Và sau khi bóng trong tôi sẽ làm nhòe lên một tí xíu nữa. Cái này tôi sẽ làm sao? Bớt đi một tẹo nữa. Tôi mờ tí nữa. Con nhìn lên nõm xuống chỗ này không ạ? Sau khi nõm xuống này thì bạn chỉ cái việc làm sao? Thao tác là bạn xếp lại Ctrl S. Ctrl S là xếp bên cái file tab bên cạnh này, nhìn nhận. Và sau khi xếp xong thì bạn chỉ việc bật sang bên này thôi. Bật sang bên cái file của chúng ta thiết kế thì các bạn sẽ nhìn thấy logo tôi đã được đặt vào một vị trí. Đấy. Và sau khi mà bạn làm xong này thì bạn sẽ mang cái này đi gửi cho khách hàng. Thì đây là bản chốt để khách hàng ok. Bởi vì khi khách hàng ok thì bắt đầu chúng ta mới lấy bản chốt này là triển khai ra hệ thống về dàn, là logo, xong thông số kỹ thuật, màu sắc, giải thích về ý nghĩa. Rồi sau đó lấy cái này để làm bộ nhận diện văn phòng. Các bạn hiểu chưa? Chứ không phải là chúng ta vẽ lung tung nhá, vẽ 2-3 cái này mà gửi cho khách hàng bảo lấy người ta một vài triệu ấy, là chúng ta hơi bị buồn cười. Còn tất nhiên là còn nếu mà nguyên tắc chuẩn nữa đấy thì các bạn phải làm thao tác này cho tôi này, phóng to lên. Chúng ta vẽ cùng với một cái hình, đó là hình tròn. Biết nhìn hình tròn chưa? Đặt như này, thu nhỏ lại nhá, Shift X này. Tôi sẽ cho cái nét nó bé lại bằng 0.25, thu nhỏ lại một tẹo, đặt vào đây. Em có hiểu cái này không ạ? Khi đặt vào hình tròn này thì các bạn có thấy là cái đường cong của tôi đang có vấn đề chưa? Nó không được tròn đúng không ạ?
Thì bây giờ mới đoạn cuối cùng là đoạn tuốt lại, biết tuốt lại không ạ? Thì cái đường cong nó phải vút tròn như này thì nó mới đẹp được. Và khách hàng người ta bảo là nếu chị ok với cái phương án này thì em mới đẩy lên cấp độ 3, đó là em về em chỉnh sửa lại và cho nó đẹp hơn về mặt bố cục. Ví dụ nha, tôi chọn ở phía này đúng không, tôi tích vào đây, tôi đặt kéo này sang này, nhìn chưa, cái này cầm này tôi điểm này kéo này lên trên này, có thấy không ạ? Nhìn này, cầm này điểm này kéo xuống dưới một tí xíu để cho nó đúng nghĩa này. Đấy các bạn nhìn chỗ này chưa, tôi kéo đây tí. Chỗ này làm sao, cầm điểm này nhưng đoạn này không có cái đường cánh cái đòn này đúng không ạ? Chúng ta dùng Shift C, chúng ta bẻ cong cả hai, nó sẽ bị méo lại đúng không? Không sao cả. Sau khi méo xong chúng ta dùng công cụ phím A, chúng ta cầm cái điểm này chúng ta kéo đây, cầm điểm này kéo đến đây, cầm điểm này tụt xuống đây một tí, cầm điểm này thấp xuống đây một tẹo. Chỉnh logo nó phải chỉnh không đơn giản như vậy. Chỗ này tiếp tục tôi chọn vào đây tí nữa. Cái này sẽ chọn vào đây. Đấy các bạn nhìn chưa, nó hợp với hình tròn rồi đúng không? Thì sau khi mà các bạn bỏ hình tròn ra này, thì chúng ta mới thấy rằng là chúng ta mới cái đường cong chúng ta mới đẹp được. Đấy, chúng ta phải uốn từng đoạn một. Ok, vậy thì tôi lại uốn lại chỗ này, sau uốn lại chỗ này tiếp đúng không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa? Vậy để muốn làm logo được chuẩn xác đấy, chúng ta sẽ rất là vất vả với công cụ pen và đường cong nó phải cực kỳ nuột nà, chứ chưa nói về đường thẳng, đúng không? Vậy thì vừa rồi tôi có trình bày cho bạn về cái cách thức đó là xây dựng một cái logo để đi gặp khách hàng, từ cái logo đầu tiên bình thường đến logo triển khai cho website, rồi cách điệu thêm một tí xíu là để cho nó điệu đà hơn. Cái này sẽ hợp với spa. Ok, sau đó làm logo biển đồng để các bạn có thể là hình dung cái ứng dụng nó. Có nhiều người tôi gửi cái này ra người ta thích luôn, nhưng mà thích nhất thì người ta gửi đó là qua cái này. Các bạn hiểu cái này chưa? Chúng ta phóng to lên chúng ta sẽ nhìn thấy cái chất liệu, nó có cả chất liệu giấy. Nhìn chất liệu giấy chưa? Ok, thì bài hôm nay tôi sẽ dừng đây để cho các bạn thực hành cho tôi về cái cách đó là ghép hai chữ trở thành logo.